Chào các bạn, là mình đây. Hôm nay các bạn muốn nói chuyện về sở thích không? Nếu bạn muốn thì tiếp tục nghe nhé. Nếu bạn không thích thì thôi. Gia đình của mình luôn luôn nói rằng mình là một người nhạt nhẽo. Nhạt nhẽo vì mình không có nhiều sở thích. Ví dụ, sở thích đầu tiên là đọc sách. Đọc sách. Có nhiều người thích đọc sách, đặc biệt là ở quán cà phê. Nhưng mình không thích đọc sách vì mỗi lần mình đọc sách, mình luôn luôn cảm thấy buồn ngủ. Buồn ngủ. Buồn ngủ. Khi mình 20 tuổi, mình từng thích đọc truyện ngôn tình. Ngôn tình. Truyện ngôn tình là gì? Truyện ngôn tình như thế này. Anh yêu em nhiều lắm. Em cũng yêu anh nhiều lắm. Nhưng sau khi bị bồ đá thì mình hiểu chuyện ngôn tình thật nhảm nhí. Sở thích thứ hai, nghe nhạc. Một ngày bạn nghe nhạc mấy lần? Mình có lẽ nghe nhạc 2 lần hoặc 3 lần một tuần hoặc một tháng. Vậy có thể nói là mình thích nghe nhạc được không? Có lẽ. Sở thích thứ ba, chơi nhạc. Có nhiều bạn thích chơi nhạc như guitar, piano, ukulele, violon, vân vân. Nhưng thật ra mình đã từng đi học guitar. Nhưng sự thật là mình rất sợ nốt nhạc. Mình không thể hiểu nốt nhạc, không thể đọc nốt nhạc, nên mình đã bó tay. Vì thế không phải là mình không thích chơi nhạc, mà vì mình không có năng khiếu thôi. Sở thích thứ tư, vẽ. Mình đã rất thích vẽ. Khi mình đi học, mình luôn luôn vẽ trong giờ học. Khi học toán, khi học văn, khi học khoa học, mình luôn luôn vẽ trong giờ học mà không nghe giáo viên. Nhưng mình vẽ xấu lắm, cực kỳ xấu. Và mỗi khi mình chơi Pictionary với bạn của mình, họ luôn luôn phàn nàn rằng mình vẽ xấu quá, không ai có thể hiểu. Vậy nên không phải là mình không thích nghệ thuật, mà vì mình không có năng khiếu. Sở thích thứ năm, thể dục, thể thao. Mình nghĩ hầu hết người Việt Nam thích tập thể dục hoặc chơi thể thao như đi chạy, đi gym, đi bơi, chơi cầu lông, chơi tennis, chơi bóng đá. Mình chỉ thích đi xe đạp hoặc đi bơi.
mình không biết bơi, nhưng đứng ở dưới nước chơi cũng vui. Và có lẽ mình đi xe đạp hoặc đi bơi một lần một tháng. Mọi ngày mình dạy tiếng Việt, và nếu có thời gian rảnh thì mình sẽ quay video, sửa video và chăm sóc chó mèo nữa. Mình có nhiều chó mèo để chăm sóc. Nên ngày nghỉ mình không muốn làm gì. Mình chỉ thích ở nhà xem phim hoặc đi ăn, đi cà phê. Và gia đình của mình luôn luôn phàn nàn rằng mình là một con người nhạt nhẽo. Nhưng mình nghĩ có lẽ gia đình mình đúng. Có lẽ mình rất lười và rất nhạt nhẽo. Và với một người nhạt nhẽo như mình, phải sống với một người có rất nhiều sở thích thì thật là đau đầu, thật là mệt mỏi, rất mệt mỏi. Tội nghiệp mình quá. Cảm ơn các bạn đã xem video. Sở thích của bạn là gì? Và mình hy vọng rằng các bạn thích video này. Nếu các bạn muốn nghe nhiều câu chuyện nữa thì các bạn theo dõi mình nhé. Cảm ơn các bạn. Tạm biệt.